Xin tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc lót ly như thế này. Trông như kiểu dậu đậu bìm leo ấy nhá, cho vườn lá. Nguyên liệu mình sử dụng cho cái lót ly này đó là len miêu cotton ạ. Các bạn cũng có thể sử dụng các loại sợi khác nhá. Kim móc là kim 2.5 ạ. Kéo và kim không. Hàng đầu tiên các bạn sẽ tạo cái vòng tròn ma thuật quanh ngón tay. Mình sẽ móc 12 mũi kép đơn. Đầu tiên thì mình sẽ móc là 2 mũi bính ạ. 2 mũi bính này mình sẽ coi là một mũi kép đơn. Do vậy các bạn sẽ móc tiếp 11 mũi kép nữa vào cái vòng tròn này ạ. 1 2 3 4. Tương tự như vậy nhá. Tính cả cái 2 mũi bính này là mình được 5 mũi rồi. Thì các bạn sẽ móc tiếp là 7 mũi kép nữa vào cái vòng tròn này ạ. Sau đó thì mình sẽ kéo cái phần dây này để nó thít cái vòng tròn ma thuật của mình lại. Các bạn móc một trượt vào mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này. Đây ạ. Các bạn nhìn nhá, mình sẽ tính từ 2 mũi bính bắt đầu là 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12 nhá. Sang hàng thứ hai thì các bạn sẽ tăng độ gấp đôi số mũi lên, tức là 24 thành 24 mũi. Thì các bạn sẽ cứ một chân móc thì các bạn sẽ móc 2 mũi kép. Đầu tiên thì mình sẽ móc 2 bính này, coi là một mũi kép. Cái chân đầu tiên này các bạn sẽ móc luôn là 2 mũi kép nhá. 1 2. Sau đó mình móc tương tự như vậy, chân tiếp theo cũng 2 mũi kép vào một chân. Các bạn cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng thì đến đây mình cũng chỉ có 24 mũi kép và tính một cái mũi và bằng 2 bính bắt đầu này là mình sẽ 22 mũi cộng với lại một cái mũi bính, một cái mũi kép được coi từ 2 cái mũi bính này thì tổng là 23 mũi. Thì có nghĩa là vẫn thiếu một mũi, thì các bạn sẽ móc một kép nữa vào cái mũi trượt này để mình có đủ 24 mũi cho cái hàng thứ hai này nhé. Rồi sau đó thì các bạn sẽ móc một trượt vào mũi kép đầu tiên. Sang hàng thứ ba thì cũng tương tự, mình sẽ tăng thêm 12 mũi kép đơn nữa, tăng 12 mũi kép nữa, tổng là 36 mũi. Thì các bạn sẽ móc là 2 mũi bính, mình coi là một mũi kép. Tăng thêm 12 mũi nữa thì cứ cách một chân móc, tức là nhá, cứ móc một mũi thì các bạn sẽ lại móc một mũi tăng. Ví dụ như đây là mình sẽ coi là một mũi này kép rồi này, thì mũi tiếp theo của mình sẽ là tăng, thì tức là móc 2 mũi vào một chân. Thì đây, chân đầu tiên các bạn móc luôn 2 mũi vào một chân, một mũi thứ hai. Sau đó thì sẽ lặp lại là một mũi và một mũi tăng, thì một mũi kép và một chân kép tiếp. Sau đó đến mũi tăng thì các bạn móc 2 kép vào một chân. Lặp lại tương tự, một kép và một kép, rồi 2 mũi và một chân, mũi tăng. Tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại thêm 9 lần nữa để cho đến khi hết hàng. Ở đây thì hàng này mình sẽ không móc vào chân trượt cuối nữa, mà các bạn sau khi móc xong 2 mũi kép vào cái chân cuối cùng này, các bạn sẽ móc một trượt vào mũi kép đầu tiên luôn để kết thúc hàng ạ. Tiếp đến sang hàng thứ tư, mình cũng tăng mũi tương tự, các bạn tăng thêm 12 mũi nữa. Thì hàng này các bạn sẽ móc là 2 mũi kép rồi đến một mũi kép tăng. Thì mình sẽ móc 2 mũi bính này, coi là một mũi kép rồi. Chân đầu tiên mình sẽ móc một kép là 2 mũi kép đúng không ạ? Thì sau đó sẽ là một mũi tăng. Thì mình móc 2 kép vào một chân, 1 2, vẫn vào chân đó nhé. Sau đó mình sẽ lặp lại là 2 mũi kép vào 2 chân móc, 1 này, 2. Sau đó đến một mũi tăng. Lặp lại lần nữa nhé. Một kép, một kép tiếp, một kép tăng, tức là 2 vào một chân. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại 9 lần nữa để đến hết hàng và kết thúc bằng một mũi trượt vào mũi kép đầu tiên nhé.
Tiếp đến là hàng thứ 5, các bạn cũng sẽ tăng mũi tương tự, tăng thêm 12 mũi nữa. Trước là 2 mũi rồi 1 mũi tăng, thì bây giờ sẽ là 3 mũi rồi 1 mũi tăng. 2 mũi bính coi là một kép. Chân kép đầu tiên này mình móc một kép. Chân thứ hai mình móc một kép nữa. Coi như là đã có 3 mũi kép rồi đúng không ạ? Thì mũi tiếp theo sẽ đến mũi tăng, thì các bạn sẽ móc 2 mũi và một chân. Lặp lại như vậy, 3 mũi kép vào 3 chân nhé. 1 này, 2 này, 3 này, rồi đến một mũi tăng, tức là 2 mũi và một chân. Tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng và nối một trượt ở mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này. Cái mũi trượt cuối của mình ấy nó sẽ đặc biệt hơn một chút nhé, là khi mà các bạn móc mũi trượt này thì thay vì lấy cái sợi màu vàng này thì các bạn sẽ lấy cái sợi màu xanh lên để mình móc tiếp cho hàng sau. Chỉ vàng mình vẫn sẽ để đây, để đến sau đó thì hàng sau đó mình sẽ dùng nhé. Hàng này thì mình sẽ móc hình chiếc lá, thì các bạn sẽ móc quan sát kỹ nhé. Mình sẽ móc 3 mũi bính này, móc một mũi kép vào tại chân này luôn. Các bạn sẽ hơi kéo cái dây này lên một chút để mình dễ móc. Mình sẽ ngoặc dây như thế này vào trong cái khoảng trống này. 1 lần nhé, 2 lần, 3 lần, 4 lần, 5 lần và 6 lần như thế này. Sau đó mình sẽ đi qua lần lượt 2 dây 1 như thế này ạ. 1 lần này. Các bạn tự móc thì khi các bạn móc các bạn sẽ lựa dễ hơn đấy, còn đây là mình đang cố kéo cho các bạn nhìn dễ. 2. Sau đó sẽ đến tiếp là 2 cái dây này. 3. Tương tự 2 dây tiếp. 4. 5. Đến lần thứ 6 thì mình sẽ móc qua hết luôn. Rồi mình sẽ quay ngược lại như thế này. Các bạn làm tương tự 6 lần dây vào cái khoảng trống này nhé. 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Sau đó mình cũng sẽ luồn qua 6 lần. 1, 2, 3, 4, 5, 6 qua hết. Các bạn quay ở phía bên này. Mình sẽ tính từ cái chân mà mình vừa móc nhé. 1, 2, 3, 4, 5. Thì các bạn sẽ móc trượt vào chân thứ 6. Mình để cái lá này lên. Chân thứ 6 mình vừa đếm đây nhá. Thì các bạn sẽ móc một trượt là mình xong một chiếc lá. Sau đó các bạn sẽ móc tương tự là 3 mũi bính, móc một kép. Mình cũng sẽ hơi kéo dây lên một chút như thế này, rồi lấy 6 lần dây. 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Trượt qua nhé. 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Quay lại. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1 2 3 4 5 6 một trượt. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc hết cho đến hết hàng nhé, cho những chiếc lá còn lại nhé. Đây là sau khi mình móc một trượt vào chân cuối này thì các bạn sẽ luồn qua cái vòng này này, cái chân giữa này, cái giữa này, để mình lấy cái chỉ vàng của mình lên nhá, để móc tiếp. Sau đó các bạn sẽ móc 3 mũi bính giúp mình. Mình cắt chỉ xanh. Mình sẽ móc một cái đường viền xung quanh. Thì đến đây các bạn có thể sử dụng một cái kim móc nhỏ hơn để cho nó dễ móc hơn cũng được. Các bạn sẽ móc vào từng cái dây ngang như thế này này, các bạn nhìn thấy không ạ? Mình sẽ móc mũi đơn 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5, 6. Sau đó mình sẽ chuột vào cái giữ phần giữa này tiếp, để mình móc viền cho cái lá còn lại. Cũng 3 bính. Rồi mình móc lên trên cái chân này tương tự. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chuột. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc hết những cái lá còn lại nhé. Và giấu chỉ thừa đi thôi ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc lót ly này rồi ạ. Nó có cái độ kênh cao hơn một chút nhé. Các bạn nhìn. Đây nó vừa với lại cái cốc của mình, phần cốc nhỏ của mình. Các bạn có thể làm với cái các bạn có thể làm tăng tiếp cái phần đáy này để cho mình được một cái kích thước lớn hơn cho cái lót ly này nhá. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.